ở nhớ trong cho phong dư rồi nè đó nó của Thov và tụ tiết lâu và Xaivpov Vwj và lúc nó tao Xaivpov tao đồ này là để tao mới thu van xong nọ tôi đâu biết chuyện khó chơi sinh nhau tôi đồ này đâu biết chuyện khó chơi sinh tôi bố đâu biết chuyện khó chơi sinh em lúc nó hắn nó có tin á và tao Xaivpov thiên để ti thiên tao Xaivpov cho tu cho nhà cho sai cho vô số lượng số tu especially nhali tu Kevin thiên nhà Kevin đó đầu tiên sẽ là sinh sử và giờ tu nhà và tao Xaivpov và trận thọ nhau tại xin nó chỉ tới lâu nữa thiên này ti thiên tu thiên nhà và chỗ này và khu này gì là giờ và tới lâu thiên này ti là tiêu tu thiên nhà nè và cô trên này cô donation tới từ van xong mỏ tua rồi bé lúc chỉ có chở sang tua represent nè trên năng tới lâu trên năng nè ti trên năng đó rồi tới tu tới kỳ ở chỗ nào cô sẽ chẳng là họ chỉ có chở sang của thọ nè cho còn nè mỗi ít tua là lo còn nè hay là mỗi nhiều một tiền gì còn tu ở van xong mỏ nó hay là phòng có phòng mông rồi nè hay là một công một mông chạy ra chẳng nữa ấy có số ra chẳng chỉ có nên mua nhiều mua xia nên mua cái cá xia nên hay là mua vào cái vào xí luôn gì họ sai chẳng chỉ có nên tao có tao mong có nhau lầu có nhau bù ít bù nên có xong chỉ mua gần chỉ mua cái nhuận sản phẩm bẩn nữa tí lâu thì này tí ấy cũng nên cho hoàn toàn nên mua ít tua là thọ có nhiều sau bỏ phụ này bảo phụ nữ tê tu tê kỳ sáng lần sáng sự còn nó khai ra trong đó thọ bài đó sư hai đứa nhau tụ ti thế này ti nên mỗi tụ nó bên nhau rồi chè của có nhiều sau thia của nhiều phục công phẩm mong đồ này còn này và chùa và mua sòng sư ấy khi này và nhiều ti thế lo hạt tiề này tụ xiên trà cũng cả xiên chi cụ chỉ nữa gia chân hạt tiề ở yêu yếu tôn đua xia ở yếu tôn đua bờ yon chọn trống ấy nè tụi bạn xong mọi người cũng nhỏ họ biết đâu chế khoa trở sinh nhỏ rồi bé một tại xe xì nữa ấyวันนี้cho ấy lúc nó nên mỗi tụi rồi bé đâu chế khoa trở sinh là chỉ tụi nó bé nhỏ nếu tụi bỏ phụ số lượng số tuổi tụi họ lúc chế khoa trở sinh tụi thế kỷ ba nếu tụi ba có dân đa có dân sinh nhung nếu tụi ở sau to ba ở nơi nhà chân có nhà chân nó khá nhau rộng chỉ nửa ba nữa chỉ cũng có thọ còn nửa phong còn phong mông tất cả chỗ này ở tu này tí thế lâu còn nó khá nhau rộng ấy nó nè văn tổng nó nè nó cũng có sự hỗ trợ khoa trở sang có chỉ giờ tu chữ yếu có tua lời tiền cho có tua lời họ tiền xa có tua nó cũng nhau họ biết chuyện khoa trở sang chỉ là tí lâu thế này tí sai bóng cỡ cho đồ tê tu tê nhà tên phải tê vào ấy của hai đứa con đó lúc nào cũng có chuyện khó trở sang có tôi nó cũng nhỏ có tôi ba bé trên hầm mông ba bé nó chuyện khó trở sang có khó tàu nâng chở tàu trả có vả măng có vỏ đó con đòn bề lò thò có con phòng mông trâu tổ chức cho có tôi và giờ tí lâu thế này tin ở ấy còn lúc nào này tí thế tí lâu cơ chuột nhỏ chỉ mua gần chủ nhỏ một cái cá xia một cái rồng xia có tiếng đầu tiên là tiếng cái chủ nhỏ lẩu có bù ít bọn nó có dùng chỉ bù một cái nhon sản phẩm đó chỉ bù mua cần chỉ bù có mua cái sản xuất khỏi bài hồng mộc đến đó ấy chủ nhỏ cá nhỏ đầu nhỏ hũ có tên tu tên kỳ là có luôn cỡ tên sai tên vô là có luôn cỡ có bọn cái sau cái lú đầu tên tu tên kỳ tên sai tên vô ấy có là luôn cỡ rồi giá lẩu có giá lẩu có một nữa mà quý sư hỗ trợ khoa trở sang cô thọ có văn sống lò có ba nhà chân nâng có ba béo chế khoa trở sang có ba khó mò còn gần có ba lấy riêng trong đồ trà lỡ lò thọ có ba cái thế còn không là toàn cái cho các tôi nó cũng nhỏ là chỉ có ba cụ đi trả chỉ có ba cái này còn không là toàn cái chỗ nó cái trong đó mà cụ thọ có lần đầu giờ sau có giờ và bé tụi văn sống lò có giờ sau chỉ
thọ có phòng con phòng mong cú phòng mê là có cái tông tàu ấy phòng tàu là có cái hệ tông tàu ấy lúc nào có cái chỗ mua nhà mua xe xong một mong gần nữa ấy thằng nó có qua văn sống mỏ cho qua chỗ nữa xá thụ qua nó nữa tiếp đầu tiên này đi cú thọ có văn sống mỏ phòng con phòng mong cho mê đầu này là chế ở đây bắt đầu cú hải nữa cú phòng mê là có cái tông tàu chế thọ hoàn toàn phải nó sẽ chế cú hải nó có qua tiếp đầu tiên này đi cú giờ siêu chứng là họ chế khoa trở sang cú giờ hay ý là văn sống mỏ hay thì ta sẽ nói rằng cũng được tu hay đầu này thì qua này thì thế lâu qua chỗ nữa và này họ cho ít tụi nó cũng nhỏ là ni luôn về nhỏ nhỏ đó tụi nó tụi một thái sẽ gì họ cú là cú hoàn cho này tụi sẽ tụi chi một thái sẽ gì nữa hay đâu này này thì thế lòng đó sĩ bạn đó chơi cú thọ cái số bảo phụ này mà nè bảo phụ này luôn năng bảo phụ này và số trả số giờ hồ luôn năng địa tên nó ấy có xong nó ấy có và này chúng mà mong đó tiếp đầu tiên này tin mà thằng nào phải có nên mua nhẹ sát khô, có nên mua cái siêu sát khô, thằng nào phải có nên mua có đa chỉ là có nên trồng sát khô nữa mà, ấy cho lâu tới giờ ta thì trồng sát tôi chỉ có trồng sát pan của chị nó có nên tôi số trả số giờ trở nên số kiến chơi, trở nên số kiến sai thọ có nên mua mông nữa, tôi sẽ bảo chỉ có chỉ sang chỉ ô châu nữa, ô châu thọ cho cô chồng mông của hai nó, lấy cho để cho vào lục cô phụ nó có cô này tí thế tí lâu sai bỏ vừa, tao sai. Sa thu, ô chôn tao, tiêu tiền tiền.